tục chuỗi hành trình đặc sắc và thú vị của các bạn nhỏ trong chương trình Con đã lớn khôn, chúng ta sẽ cùng đến với một nhiệm vụ có phần hơi khác lạ và đặc biệt của hai anh chàng 5 tuổi trong chuyến đi đầu tiên giúp đỡ mẹ của mình. Hào và Đăng là bạn hàng xóm trong cùng một khu chung cư nằm trên đường Ngô Gia Tự, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Nay mặc dù Đăng đã chuyển đi nhưng đôi bạn này vẫn gắn bó với nhau rất khăng khít và thường xuyên được ba mẹ chở qua nhà nhau chơi. Hôm nay cuối tuần, ba của Hào hiện đang làm việc tại Đà Nẵng sẽ về thăm nhà. Mẹ dự định có một buổi liên hoan nhỏ. Mà bây giờ mẹ phải đi làm rồi. Vẫn chưa đến giờ tan sở nên mẹ có kế hoạch nhỏ nhờ đến sự giúp đỡ của hai bạn nhỏ. Đăng đi với Hào mua đồ giùm cho cô Út nha. Rồi. Sẵn biết cả Hào và Đăng đều rất thích khám phá và phiêu lưu nên mẹ cũng đã có phương án cho hai cậu bé. Phải đi theo sơ đồ của mẹ. Rồi nếu mà con đi mà con thấy không có được, con không thấy được biết đường á, thì con phải hỏi người lớn nha. Con với Hào nắm tay nhau đi nha. Chỗ mình đang ngồi nè. Giờ bắt đầu mình đi thẳng lên. Thì ở đây mình sẽ gặp một cái ngã ba đầu tiên. Mình nhớ đi theo vạch trắng nha không? Tiếp theo là mình gặp cái ngã ba thứ hai. Rồi thì mình sẽ tới ngã gì đây? Ngã thứ ba. Thì tới ngã tư này nè, phải có đèn xanh đèn đỏ nha. Rẽ tay phải đâu? Dừng rẽ tay phải rồi mình đi xuống đây. Mình sẽ gặp một cái ngã ba. Ngã ba này thì nó ở đây nó có một cái tòa nhà là Sky Garden. Tòa nhà tên gì? Sky Garden, tòa nhà tên gì? Rồi giờ đi vô siêu thị ha. Thì mua đồ cho mẹ nè. Tối về nấu ăn cho bé. Đúng rồi, tối về nấu ăn cho bà. Mua cho mẹ cà rốt nè, củ hành. Số 3 đó là mua dưa leo. Nhớ chưa? Rồi số 4 á, là mua cà chua. Rồi xong nha. Từ ở chỗ mua trong siêu thị xong, đi ra ngoài là sẽ có một cái vạch trắng dành cho người đi bộ đó. Băng qua đây, nó có một cái tiệm bánh tên là tiệm bánh Tour Les Jours. Mua nè 4 ổ bánh mì để về mình chấm cà ri. Mua cái loại dài cho mẹ. Mua xong thì bắt đầu là mình phải đi về. Với lại nhiệm đúng vụ chỗ này, đôi bạn thân Hào và Đăng sẽ phải tự tìm đường đến siêu thị nằm trong tòa nhà Sky Garden để mua một số nguyên liệu cho món cà ri và sau đó tiếp tục tới tiệm bánh Tour Les Jours để mua bánh mì. Điều mẹ muốn thử thách nhất dành cho hai chàng trai nhỏ chính là kỹ năng tìm đường và giao tiếp. Đó chính là lý do tại sao mẹ chọn những địa điểm hoàn toàn mới lạ với cả hai bạn thế này. Không biết hai chàng trai nhỏ có vượt qua được thử thách đầu đời mẹ dành cho mình không đây? Cháu nghĩ là mẹ hiểu rõ tính cách cả Hào và Đăng mới đặt ra cái thử thách này. Điều đặc biệt là có cái câu giới thiệu là hai anh chàng này rất là thích khám phá nha, con nghe không? Đây là một cái thử thách mà mình cảm thấy là nó mang cái tính thú vị rất là cao. Đó là cái việc mà các bé phải nhận ra được những cái thông tin mà mẹ để lên trên cái tờ giấy là cái sơ đồ mẹ vẽ. Bởi vì khi mà bé bắt đầu vào tiểu học thì cái tư duy nổi trội đó là tư duy trực quan sơ đồ nó phải được sử dụng để giải quyết cái vấn đề. Thì ở độ tuổi này là cái độ tuổi mà cái việc đó chúng ta cần phải chuẩn bị trước rồi. Thì mình nghĩ rằng là đây là một trong những điều mà mình cũng cảm thấy là các vị phụ huynh nên rất là quan tâm. Nói vậy chứ Thảo thấy là ở cái độ tuổi này mà cho các bé đọc sơ đồ thì không phải là dễ dàng, đúng không? Biết đường nè, chỉ biết là ở đây là ngã ba, ngã tư, mà thậm chí cái khái niệm về ngã ba, ngã tư cũng khá là mơ hồ. Lúc mà mẹ của bé mà giao nhiệm vụ là mẹ Ốc ngồi đây là cũng căng tay ra nghe bởi vì có quá nhiều dữ liệu phải ghi nhớ. Mà Vân có cảm giác là đây không phải đơn giản là một nhiệm vụ mà mẹ muốn giao cho hai bé để thử thách coi là con mình hoàn thành nhiệm vụ được hay không. Đúng rồi. Mà nó giống như một cái trò chơi để thử trí nhớ vậy. Đó. Có quá nhiều dữ liệu, quá Thứ nhất là con sẽ giao tiếp như thế nào, con sẽ tự tìm đường như thế nào ở một cái nơi lạ như thế này. Và đặc biệt là cái khả năng ghi nhớ phải rất cao, bởi vì hai cái địa điểm mà đến nó toàn là tiếng Anh thôi. Phải chi nó là tiếng Việt thì đôi khi các bé sẽ có một cái việc mà ghi nhớ nó sẽ thuận lợi. Mình cũng đang rất lo về cái việc là các bé nhớ được hai cái địa danh đó như thế nào. Tự nhiên Thảo đang rất là háo hức. Rồi đi xong về. Giỏi nha, máy bay. Được đánh trúng tâm lý thích phiêu lưu và khám phá, có được tấm bản đồ trong tay, hai chàng trai hăng hái lên đường. Để coi, đó thấy chưa? Mình cứ đi đường số 1 lên mở một cái này nha. Số 1 thì bỏ qua. Con đang đỏ đi con. Chưa đi.
Rõ ràng tấm bản đồ cùng những lời mẹ dặn đã được Hào vận dụng khá tốt. Tuy nhiên tại ngã ba thứ ba này đã có một sự nhầm lẫn nho nhỏ. Thì tới ngã tư này à, phải có đèn xanh đèn đỏ nha. Để tay phải đâu. Đó, bây giờ lại băng ngang qua luôn rồi. Và sự nhầm lẫn này đã khiến cho hai chàng trai phải bối rối. Ở tuổi lên năm mới chỉ được làm quen với mặt chữ thì việc đọc được tên các tòa nhà chẳng dễ dàng chút nào với cả hai chàng trai. Cái này có phải Sky Garden không chú? Cái này có phải Sky Garden không chú? Sky Garden bên kia kìa con. Cảm ơn chú. Cái đây nè. Chú, cái này có phải Sky Garden không chú? Sky Garden. Rồi chứ bởi vậy em không biết luôn rồi. Biết luôn rồi. Cảm ơn chú. À, ở đây. Với sự lanh trí và tài ngoại giao của Hào thì cuối cùng hai chàng trai cũng không mấy khó khăn để tìm được đến đích đầu tiên. Sky Garden chú. Đi mua đồ hả? Hai chỗ này à? Vô siêu thị ở đây nè. Có một điều mẹ không hề biết. Ở ngay siêu thị này cũng có thể tìm được bánh mì dài như mong muốn. Rồi sao ta, có mua ở đây luôn không? Chắc mua luôn rồi. Nhưng Băng qua đường nha. Nó có một cái tiệm bánh tên là tiệm bánh Tous les jours. Mua cái loại dài cho mẹ. vậy là Rất là kỷ luật. Để tao vô bên coi. Nào, không biết cái kia không? Tôi có chôn. Có chôn hả? Thảo. Nè, cất cái này đi. Trời ơi, này em tên. việc tìm kiếm những món nguyên liệu mẹ đã dặn cũng chẳng gây khó khăn chút nào với hai chàng trai. Có bill. Tao coi. Những nguyên liệu bổ sung cho món cà ri đã đủ. Giờ chỉ còn việc tìm đường đến tiệm bánh. Đây là ổ bánh mì dài ở đâu? Lên thêm chút xíu nữa. Đi thú dễ nghe. Thế nhưng hai chàng trai lần này lại có một sự nhầm lẫn không hề nhỏ chút nào. Hàn Quốc đi vào một cái chỗ khác, không phải là Tous les jours. Có nghĩa là thấy một cái tiệm thì mình đi vào đại, vì con không biết mà. Đúng là đàn ông đi chợ ha, cái gì cũng lạ lẫm hết. Bánh mì dài. Hả? Bánh mì dài. Bánh mì dài hả? Bánh mì dài còn phải qua siêu thị bên kia của nó. Cảm ơn con. Sự gợi ý của chú nhân viên trong siêu thị Nhật Bản đã khiến cho hai chàng trai không khỏi phân vân. Và cuối cùng, hai chàng trai đã quyết định lựa chọn phương án dễ dàng và thuận tiện nhất. Lại siêu thị. Ngon thấy chưa? Không tìm được cái tiệm bánh kia rồi. Tao muốn mỗi mì dài nữa. Cái đó bên kia con. Nặng luôn hả? Con chú. Thế là đi về. Thế là mình về nha. Gọi bố Thẩm gọi. Lần này trên đường về, hai anh chàng quyết định lựa chọn khám phá một con đường khác trên bản đồ của mẹ. Này nè. Kỹ nha. Nặng quá. Sao có bản đồ đây? Có vẻ trên đường về thì không cần đến cái bản đồ nữa mà cứ thế mà quay trở lại. Đã có kinh nghiệm đọc bản đồ, lần này Hào và Đăng rất dễ dàng và nhanh chóng tìm được con đường thuận tiện để quay trở lại công ty mẹ. Lũng quao, lũng quao. Trời ơi đất. Ở đây là mình coi. Trời ơi.
hoàn thành nhiệm vụ mẹ giao nhanh hơn dự kiến. Khi hai chàng trai đã quay trở lại điểm xuất phát thì mẹ vẫn chưa kết thúc giờ làm của mình. Hào, bỏ đâu vậy Hào? Cuối cùng thì giờ tan sở đã tới. Đâu phải biết chờ mẹ hả? Mẹ làm chưa có xong. Đâu mua cái gì đâu, mẹ dặn mua đủ không? Cà chua, đúng. Cà rốt, đúng. Dưa leo, đúng luôn. Nhưng mà thiếu một món rồi. Thiếu cái hành baro đâu? Đi mua lại hả? Vậy là với thử thách ngày hôm nay mẹ đặt ra cho hai bé đó là muốn thử xem là cái khả năng giao tiếp và cái khả năng đọc bản đồ của các con như thế nào. Khi mà kết thúc hành trình này chắc là mẹ đã hoàn toàn yên tâm. Thực ra để cho có cái thử thách này á thì bản thân cái việc nhận diện ra các cái tín hiệu trên bản đồ được mã hóa phải là việc mà chúng ta làm việc với trẻ rất là thường xuyên. Tức là đây là kết quả của một quá trình mà trước đó mẹ đã phải làm việc trước với con rồi. Và đặc biệt quan trọng đó là gì? Bản thân cái bản đồ nó cũng chỉ là những thông tin chết. Cái quan trọng nhất vẫn là việc mà bé tương tác với những người xung quanh để có thể nhận diện và có thể hoàn thành được nhiệm vụ của mình. Thì mình thấy đó cũng là một cái kỹ năng nó phải được bổ sung và được hình thành song song với cái việc là bé tương tác được với bản đồ. Thật ra ở nhà thì mình cũng có áp dụng theo cái kiểu mà tìm hướng với các con. Chẳng hạn như là nói bây giờ con đi 3 bước, con quay qua tay phải, đi 4 bước nữa quay qua tay trái thì có. Nhưng mà cái kỹ năng để chỉ cho bé đọc một cái bản đồ mình vẽ thì hơi khó. Chắc là bây giờ là mình phải bắt đầu rồi đó Vân. Có nghĩa là bây giờ mình coi như nhà mình là kho báu đi. Đúng rồi. Xong rồi mình tìm phải, kho báu rồi, cho các bé ra trò chơi này. Đây sẽ là một cái trò chơi rất là thú vị để cho con tăng cường được cái khả năng ghi nhớ nè, rồi xử lý tình huống luôn. Thông qua 2 tập phim ngày hôm nay, chúng ta đã được làm quen với 5 chàng trai với những tính cách khác nhau và hy vọng là quý vị khán giả, quý vị phụ huynh đang có con ở cái độ tuổi này, chúng ta cùng ít nhiều rút ra được những kinh nghiệm để có thể chia sẻ thêm trong cái việc dạy dỗ con mình, những cái kỹ năng khi mà các con không có bố mẹ ở bên cạnh. Một lần nữa xin được chân thành cảm ơn nhãn hàng sữa tươi sạch TH True Milk đã luôn đồng hành cùng chương trình. Chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng vào lúc 18 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Mời quý vị cùng đón xem. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.